Ui dồi ôi. Cái gì đấy? Cái gì đấy? Mồm gì cao đấy? Thằng này nó húc đổ cây xăng vãi cả đái. Ui cháy. Đi đi, lại còn đứng đây làm gì? Đổ cây xăng thì đi ra. Ui dồi ôi, đàn bà. Ra khỏi cây xăng nhanh lên. Đàn bà. Đi. Ui. Nó nổ ra đấy thì ngồi đấy mà ấy. Thằng này húc. Đàn nào thì đàn thì cứ đi đi. Chạy à? Con kia chạy. Chạy gì ở đây các có cam đấy, ở có ấy hết rồi. Người ta thì người ta cũng phải. Ở đây xăng muốn xem gì nó nổ tích động cái đấy.